Xin chào tất cả mọi người, đứng sau máy quay là Kết và mình là Hà. Chúng mình là sinh viên luật tới từ Việt Nam và hiện đã ở Seoul được gần 1 năm. Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên chúng mình tới tham quan nhà tù Seodaemun. Vì vậy, hôm nay các bạn hãy cùng theo chân chúng mình trong cuộc hành trình này nhé. Bước vào cổng là điểm soát vé và đập vào mắt trước mắt các bạn sẽ là bảo tàng Seodaemun, nơi lưu giữ và trưng bày nhiều hiện vật cũng như thông tin quý giá. Nhà tù Seodaemun được xây dựng vào năm 1908 và là biểu tượng cho những khổ đau mà người Hàn Quốc phải chịu đựng trong cuộc xâm lược của Nhật Bản những năm đầu thế kỷ 20 cho mãi tới năm 1987, và đó chính là ý nghĩa của bức tường này. Bảo tàng nó chia thành 3 khu. Khu đầu tiên gồm thông tin về lịch sử của Seodaemun, một số mẫu vật liệu xây dựng nhà tù cũng như bản đồ và mô hình của nhà tù trong quá khứ. Nhà tù Seodaemun được đổi tên nhiều lần vào các năm 1912, 1923 sau khi giành được độc lập, và cuối cùng được đổi tên thành Seodaemun năm 1998. Trong suốt quãng thời gian này, đặc biệt là dưới sự cai trị hà khắc của đế quốc Nhật Bản, nhà tù Seodaemun được mở rộng nhiều lần và ngày càng kiên cố hơn với các vật liệu không chỉ bằng gỗ mà cả bằng sắt, thép. Bước lên tầng 2, ngoài ngày hành lang là thời gian biểu bằng hình ảnh từ năm 1908 cho tới năm 2010, tái hiện lại những dấu ấn quan trọng nhất của nhà tù Seodaemun và bảo tàng Seodaemun. National Resident Hall 2 là nơi lưu giữ những thông tin về sự tra tấn dã man của người Nhật đối với các chiến sĩ yêu nước Hàn Quốc. Họ bắt giữ tập thể, tra tấn và đánh đập dã man người Hàn Quốc yêu nước, không kể giới tính, độ tuổi, và một trong những người nổi tiếng nhất thời kỳ ấy được lưu lại đây là Yu Wan-sun. Chưa kịp hết ngỡ ngàng vì câu chuyện của Yu, chúng tôi lập tức choáng ngợp và vô cùng buồn bã khi bước sang căn phòng này. Căn phòng chứa đầy hình ảnh của những tù nhân từng bị bắt giữ ở Seodaemun, có tới hàng trăm, hàng ngàn người từng bị giam giữ ở đây. Đây chính là bản án tố cáo mạnh mẽ nhất sự độc tài và tàn ác của phát xít Nhật thời kỳ đó. National Resident Hall 3 tiếp tục kể về câu chuyện người Hàn Quốc đã anh dũng đấu tranh như thế nào và người Nhật Bản đã ác độc ra sao. Ở đây, nơi làm tôi thấy rùng mình nhất có lẽ là phòng treo cổ. Một căn phòng nhỏ xíu, tối om như mực và là nơi giết chết không chỉ những chiến sĩ yêu nước mà cả những người dân vô tội. Kết thúc tham quan bảo tàng, chúng tôi di chuyển tới nhà tù trung tâm. Nơi đây có trình bày một số thông tin về quy mô nhà tù, lịch sinh hoạt, trang phục của tù nhân. Nhà tù Seodaemun có cơ cấu tổ chức chặt chẽ với một thống đốc, một phó thống đốc, 13 trưởng ngục và 261 cai ngục. Ngoài ra, không chỉ được xây dựng kiên cố mà nhà tù cũng được thiết kế rất thông minh theo hình nan quạt với văn phòng giám sát ở trung tâm, có thể theo dõi hoạt động của mọi phòng giam. Còn đây là đồng phục cũng như đồ vật thiết yếu phục vụ cho cuộc sống hàng ngày của các tù nhân. Và bây giờ chính thức bắt đầu đi vào tham quan các nhà tù. Đây là nơi các tù nhân viết thư. Nó được cấu tạo như một hộp gỗ với các vách ngăn để ngăn cho các tù nhân không nói chuyện và giao tiếp với nhau. Hiện nay, nhà tù trung tâm chỉ còn lại nhà tù số 10, 11 và 12. Các nhà tù nằm dọc một hành lang dài và cao, nhằm mục đích giáo dục và cung cấp thông tin. Trước và trong mỗi gian phòng đều có trưng bày các thông tin của các chiến sĩ yêu nước, những người từng bị bắt và giam giữ ở đây. Các bạn sẽ thấy mỗi gian phòng không quá nhỏ, nhưng nó là rất nhỏ so với số lượng 30 đến 40 tù nhân mỗi căn. Mỗi phòng đều được lắp các cánh cửa gỗ nặng nề với khóa sắt to chắc. Các bạn biết không, đứng ở đây tôi cảm thấy cuộc đời mình mỗi ngày sẽ thật vô vị và buồn chán. Mọi thứ đều chỉ gói gọn trong 4 bức tường, không có ngày mai, không có tương lai. Trong mỗi gian phòng không có nhà vệ sinh hay thiết bị làm ấm và làm mát nào. Đây là lỗ theo dõi của các
cai ngục để quản lý và giám sát hoạt động của các tù nhân ở bên trong. Ra khỏi nhà tù trung tâm, tòa nhà đập vào ngay mắt chúng tôi là tòa nhà làm việc của các tù nhân được xây dựng vào năm 1923. Bước vào đây, các bạn sẽ tìm thấy một căn phòng trình chiếu video, nơi các bạn có thể chọn một trong 4 ngôn ngữ Anh, Hàn, Trung, Nhật để nghe. Tôi thấy nó khá là thú vị và cung cấp được nhiều thông tin, mọi người đặc biệt nên thử nhé. Cũng giống như khu vực nhà tù, khu vực làm việc của tù nhân được thiết kế thành các căn phòng chạy dọc một hành lang dài. Thông qua các thông tin trưng bày ở đây, tôi được biết đến về điều kiện làm việc vô cùng thiếu thốn và khó khăn của người tù nhân Seo Dae-mun nói riêng và các tù nhân trên khắp đất nước Hàn Quốc nói chung. Họ bị bắt làm việc từ 10 đến 14 tiếng một ngày với các trang bị hết sức thô sơ. Đó chính là lý do khiến hàng nghìn tù nhân bị chết mỗi năm. Bước ra ngoài, nhà tù tiếp theo mà chúng tôi nhìn thấy là nhà tù số 9, nơi giam giữ các tù nhân đặc biệt nguy hiểm. Nhà tù này thì không mở cửa cho tham quan nhé. Sau đó đối diện với nhà tù là một hồ nước, nơi đây trước kia cũng là nơi làm việc của tù nhân, nhưng sau độc lập đã được dùng để giặt giũ. Bước lên nơi cao nhất của nhà tù Seo Dae-mun, ta thấy được khu vui chơi và luyện tập thể thao của các tù nhân với các vách ngăn để tránh giao tiếp. Còn đây là nơi giam giữ biệt lập các tù nhân mắc bệnh phong. Đứng ở đây, các bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh nhà tù Seo Dae-mun, với công trình được dựng nên nhằm tưởng nhớ các tù nhân từng bị giam giữ ở đây, hay phía xa hơn là cây dương được trồng từ năm 1923 và nơi hành quyết tù nhân. Còn đây là nhà tù dành cho nữ giới, tuy nhiên không được quay và chụp hình nên chúng mình chỉ có thể giới thiệu từ xa. Vậy là đã kết thúc hành trình tham quan nhà tù Seo Dae-mun, đây chính là điểm dừng chân cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay. Là những sinh viên luật, tôi và Kết luôn trăn trở về công bằng và lẽ phải. Chúng tôi hiểu về giá trị và công dụng của nhà tù. Tuy nhiên, đối với những nhà tù là hiện thân cho chiến tranh, là hiện thân cho sự vô nhân đạo, như nhà tù Seo Dae-mun, thì sau khi tham quan xong, chúng tôi chỉ muốn gửi tới một thông điệp duy nhất: không còn chiến tranh phi nghĩa, không còn nhà tù vô nhân đạo.